Vừa thoát vụ ngâm tiền từ thiện, Hoài Linh lại gây tranh cãi dữ dội, bị ném đá chỉ vì một câu hát. Hoài Linh từng là nghệ sĩ hàng đầu của miền Nam nói riêng, nghệ thuật cả nước nói chung. Chỗ đứng của ông trong làng hài rất vững vàng, được đồng nghiệp, khán giả nể trọng. Thế nhưng scandal năm 2021 đã phá hủy tất cả, hình tượng đẹp đẽ Hoài Linh xây dựng bấy lâu bỗng chốc trở nên xấu xí, bị công kích mọi lúc mọi nơi. Việc Hoài Linh ngâm tiền từ thiện kêu gọi của đồng bào miền Trung đến nay vẫn để lại nhiều hệ lụy cho nam danh hài. Bằng chứng là mỗi lần ông xuất hiện là một lần dân tình buông lời, mỉa mai, công kích. Mới đây một lần nữa, Hoài Linh trở thành cái tên gây tranh cãi trên mạng xã hội. Nguồn cơn xuất phát từ đoạn clip ghi lại đoạn trích trong màn trình diễn của nam danh hài. Ông vô tư hát lại ca khúc Đình Đám, Ai Chung Tình Được Mãi, sẽ không có gì để nói nếu như Hoài Linh không hát sai lời. Chẳng hiểu việc sai lời là cố ý hay vô tình, nhưng nó đủ khiến Hoài Linh nhận về nhiều chỉ trích. Cư dân mạng cho rằng việc nam danh hài trình diễn ca khúc của người khác nhưng lại không đúng lời là thiếu tôn trọng khán giả, tác phẩm. Bên cạnh đó, chỉ với một câu hát sai cũng đã đủ khiến ý nghĩa của bài hát bị thay đổi. Có vẻ như công chúng vẫn đang có cái nhìn khắt khe với Hoài Linh. Sau những gì đã xảy ra, trước đó nam danh hài chính thức trở lại nghệ thuật sau khi có kết luận từ phía cơ quan chức năng. Cụ thể, phía công an xác định Hoài Linh cùng một số nghệ sĩ khác không có dấu hiệu ăn chặn tiền từ thiện. Kết luận lại, nhờ kết luận này mà nam danh hài cùng các sao viện vướng ồn ào từ thiện có thể thở phào nhẹ nhõm, tiếp tục hoạt động giải trí. Thời gian qua, ca khúc Ai Chung Tình Được Mãi được nhắc đến nhiều không chỉ bởi những thành tích nó đạt được mà còn vì hàng loạt ồn ào về bản quyền xoay quanh. Một số nghệ sĩ nổi tiếng như Lệ Quyên, Đan Trường, Tùng Dương bị phía đơn vị quản lý bản quyền bài hát này chỉ đích danh đã hát chùa. Chẳng những vậy, họ còn dùng Ai Chung Tình Được Mãi để biểu diễn kiếm tiền mà không hề xin phép ai.